Uống gội đầu à? Em rửa chân à? Uống gội đầu à? Ôi trời ơi. Ôi, con gái mẹ Lan. Cười xem nào. Em làm điệu xem nào, nghiêng đầu. Ôi ai bay cho mà gội đầu gì mà. Ôi giời ơi. Thôi em không gội đâu nữa, sạch rồi, sạch rồi. Sạch rồi. Ôi giời ơi. Em ơi, sạch rồi. Đi ra phải gì nào? Cái tim bị nhím nào? Cái tim nhím đâu rồi? Nhím đâu rồi? Em, nhím đâu rồi? Nó gọi nhím ơi.